Vâng, thưa các bạn, Thanh Long Vlog xin review tiếp tập 16 chương 16 Hội Long Ho Sấm Trạng Trình quyển Bỉnh Kim. Cụ tiên tri về Cao Đài Giáo. Với Cao Đài Giáo thì danh từ tận thế và Hội Long Ho không còn xa lạ nữa. Trong quyển Đại Chơn Giáo, hai danh từ này được nhắc nhở luôn. Sở dĩ các đấng thiêng liêng mở cơ xuống đạo cũng chẳng qua là báo trước cho người trần biết cơ tận diệt để hầu kề, và Hội Long Ho sắp mở để thức tỉnh người đời trở về con đường đạo đức cho kịp Hội Long Ho. Bởi thế, trong bài thánh tựa là bài đầu của quyển Đại Thừa Chơn Giáo, lời kêu tha thiết ấy trước nhất minh chơn một thời kỳ mạt pháp, thức tỉnh đời cho kịp Long Ho. Luôn luôn danh từ tận thế thời kỳ mạt kiếp được nhắc đến dưới đây. Chúng tôi xin trích một vài đoạn như sau. Gần tận thế ngôi hai ra mặt, đặng toan phương dìu dắt chúng sinh, chỉ đường cội phước nguồn lành, dặt mê tỉnh ngộ tu hành siêu thăng. Cuộc tang thương dữ dằn trước đó, mà nào ai có rõ chi đâu. Rồi đây chúng chịu thảm sầu, không nương đạo đức khó hồi tránh tai. Nạn khổ cuộc tương lai dữ dội, nhân vật đồng thay đổi tiêu tan. Có ai thấu mấy hành tàn, dinh hư tiêu trưởng rõ ràng không sai. Và cơ tận diệt được các đấng thiêng liêng cho biết đã gần kề như sau. Người đạo đức thâm vi diệu lý, bổn chân truyền lập chí tìm ra. Mấy dinh hư chẳng có bao xa, người tận diệt bày ra trước mắt. Cuộc xáo trộn đông tây nam bắc, nạn chiến tranh đạo tặc dẫy đầy. Ôi muôn nhà trăm họ lầm than, chịu cuộc cảnh khổ tai nạn thảm thiết. Đạo ra đời là đời tận diệt, nên Phật riêng cho biết mà tu. Người thế thường chẳng những hèn ngu, cấm cổ chết trong ngục tù tội lỗi. Xem đó đủ thấy vấn đề tận thế. Được Cao Đài Giáo xác nhận là ngày tận diệt cũng được báo nguy là chẳng còn bao xa. Những lý do tận thế. Về lý do gì mà cuộc tận thế có cuộc biến thiên làm cho đời tận diệt? Quyển Đại Thừa Chơn Giáo cho biết nhiều lý do, và chúng tôi xin lược trình dưới đây. Vì quá chạy theo thị dục mà lòng người trở nên hung ác, ngày càng chí thiện càng xa, nhân tình đạm bạc lòng tà giấy lan. Đời này hung dữ ngổ ngang, lòng người bất chính dạ càng bất nhân. Nên chi quỷ giận thần hờn, trời ghen đất ghét chịu cơn thảm sầu. Họ tràn giấy khắp năm châu, thiên tai dịch ách khó hầu thoát thân. Sanh kia một đấng cầm cân, thưởng răng cho kẻ hữu phần vô duyên. Thấy đời thêm luống não phiền, vô hình Phật
thánh thần tiên thở dài. Mà một khi lòng người đã trở nên hung ác rồi, thì sự giết hại lẫn nhau càng ngày càng thêm chất ngất. Các đấng Phật tiên thần thánh giáng bút đều chẳng biết bao nhiêu lần nhắc nhở và báo trước ngày tận thế sắp đến. Các định luật này dĩ nhiên của cơ tạo hóa, không có đấng thiêng liêng nào làm ra hay cưỡng lại được. Chính đấng Cao Đài Bồ Tát đứng trước định luật ấy cũng không biết làm sao đến phải than. Thời kỳ nhân vật đổi thay, nên chi thầy mới ra tay độ hồn. Thầy là chúa cả càn khôn, nhưng không thể sửa phép công thiên điều. Thấy con phạm tội rất nhiều, thương con xuống thế dắt dìu các con. Bởi là thiên điều là phép công của tạo hóa, cho nên không làm sao sửa chữa được. Vì tạo hóa bao giờ cũng vô tư, thưởng phạt rất công minh. Và có thơ rằng cầm con tạo hóa rất công minh, lành thưởng phước ban giữ phạt hành. Một mấy không ly đời tưởng dễ, nạn tai giường ấy cũng chưa kinh. Đứng trước cơ tận diệt, các đấng thiêng liêng không nỡ ngồi yên, phải đành giáng thế để độ trì. Và có thơ rằng thầy thương mở lượng từ bi, giáng trần khai hóa tam kỳ hạ ngương. Nay là đúng cuộc tuần hường, Phật tiên giáng thế ra ơn độ người. Chấn hưng giáo lý đạo trời, hầu toan đánh thức người đời tỉnh xây. Khi giáng bút thức tỉnh người đời, các đấng thiêng liêng thành báo cho hay, trước sắp đến ngày tận thế. Ngương hội chót lập thành cơ đạo đức, để độ đời thoát vực sông mê. Cuộc tang thương nay cũng gần kề, đường chánh đạo chưa hề ai bước đến. Thật giả thấy đời sắp thảm khổ mà phải than, cuộc đời cay nghiệt nhiều nỗi éo le, nạn nọ nạn kia. Đến ngày tạo thiên lập địa, mấy hành tàn chưa thấu đáo. Phép nhiệm màu cơ tạo đã bày ra, ôi là thảm khổ cho đời đã chịu vùi chôn trong cuộc tang thương biến đổi. Cảnh thảm khổ đã như thế, nhưng sự tiến bộ văn minh hóa học của loài người cứ mãi mãi không ngừng. Cho nên đời vật chất văn minh cực điểm, khoa học tìm kinh nghiệm chế ra, phát minh vũ khí hằng hà, dựng toàn chất độc để mà giết nhau. Trận thứ ba làm sao tránh khỏi, khắp hoàn cầu có khối chiến tranh. Thảm thương cho cả nhân sinh, kề gần tai biến chịu đành nạn chung. Đời mạt kiếp kỳ cùng tận thế, khắp ngũ châu bốn bể không hòa. Bao nhiêu lợi khí đem ra, chiến trường thi thố thứ ba trận này. Để tiêu diệt những tay độc ác, kết thúc rồi nguồn gốc chiến tranh. Thời đây mới được nhàn thanh, chỉ tồn một giống hiền lành lo tu. Lời thiết thật thánh sư chỉ dạy,
khởi môn đồ, lễ phải cứ đi, nhất tâm hành đạo kịp kỳ, lo bồi công quả nể gì thân sinh, văn tuyển khổng thánh. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long đã làm được 15 video rồi. Video này là thứ 16 và còn khoảng 6 video nữa. Thì cái quyển Sấm Trạng Trình này gọi là sao chép viết lại, nhưng mà trong quá trình cũng khoảng 50 năm rồi nên nó bị ẩm nước và nó bị mờ chữ, nên có lắm chữ nó cũng hơi bị thiếu sót. Thì mong các bạn hãy thông cảm và chiêm nghiệm. Thanh Long cũng muốn review cho kỹ nhưng mà nó bị mờ quá. Thì kết thúc video, Thanh Long Vlog xin các bạn cho Thanh Long một đăng ký, rung chuông để tiếp tục theo dõi khoảng 20 video nói về lời sấm tiên tri Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm. Đây là lời tiên tri của ông viết lại sự thật 100%. Thì Thanh Long Vlog cũng xin cuối cùng thân chào các bạn, chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc, và cũng đừng quên đăng ký, rung chuông để theo dõi những video kế tiếp. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn các bạn.